Giáng sinh, nhiều quán cà phê tại Hà Nội đã sống khoác lên mình không khí Giáng sinh ấm cúng, nổi bật với những chú gấu bông khổng lồ thu hút giới trẻ. Không ít bạn trẻ cho biết họ tìm đến quán không chỉ để thưởng thức đồ uống hay làm việc, mà còn để check-in lưu giữ kỷ niệm. Tớ thấy bây giờ các quán cà phê trên Hà Nội thì đã trang trí Noel rất là nhộn nhịp, rất là hoành tráng. Có cây thông này, có nơ, đặc biệt là rất là nhiều nơ, gấu bông nữa. Theo tớ thì giới trẻ hiện tại sẽ thiên về không gian hơn, tại vì chủ yếu bọn tớ sẽ muốn đi chụp ảnh đẹp. Nếu mà khi nào mà muốn đi tâm sự hoặc là ấy thì sẽ chọn thiên về đồ uống. Mình nhận thấy là cái quán này lần này mình đến mới ấn tượng bởi vì cái không gian quán để cọ ở ngoài nó rất là nhiều gấu bông. Mình thấy không phải quán nào nó cũng sẽ để có nhiều gấu bông như thế, nó không có sự đầu tư như thế. Không gian quán ở đây cũng khá là ấm cúng, nhiều ánh đèn vàng. Theo chia sẻ của các chủ quán, ngay sau dịp Halloween, nhiều cửa hàng đã bắt tay vào trang trí để đón mùa lễ hội. Lượng khách bắt đầu tăng đáng kể từ thời điểm hoàn thiện không gian Giáng sinh, kéo theo doanh thu tăng mạnh so với cùng kỳ năm trước. Quán mình thực hiện rất là nhiều chủ đề kiểu quanh năm thì sẽ mỗi một cái dịp lễ thì sẽ đổi một cái chủ đề để cho khách kiểu tăng cái độ hiếu kỳ về quán cho khách. Thì năm nay bên mình đã chuẩn bị sớm cái chủ đề Noel, bởi vì các bạn kiểu cũng có xu hướng tìm những cái chỗ kiểu để check in sớm để chụp ảnh tự sướng này nọ kia đấy. Thì thực sự là quán đã tăng doanh thu lên gấp 1,5 lần. Không khí Giáng sinh len vào từng góc nhỏ, biến nhiều quán cà phê thành những phiên bản lễ hội thu nhỏ giữa lòng thủ đô. Với tông màu ấm và các góc chụp hình nổi bật, đây đang là điểm hẹn quen thuộc của giới trẻ trong những ngày cận kề mùa lễ hội.